Giông tố, bão cát lại càng quét miền Trung nước Mỹ ngay sau đại thảm họa lốc xoáy. Nhiều người ở quận Cam, California gặp nạn trong vụ lở đất. 9 người thiệt mạng trong vụ rơi máy bay ở Cộng hòa Dominica. Ukraine tập trận chống tăng gần bán đảo Crimea. CEO Moderna, người nhiễm cùng lúc Omicron và Delta có thể tạo ra siêu biến chủng. Anh báo cáo kỷ lục hơn 78.000 ca nhiễm trong vòng 24 giờ, khủng hoảng vì Omicron. Haiti chôn cất tập thể nạn nhân vụ nổ xe bồn, số tử vong tăng lên 75 người. Philippines gấp rút sơ tán dân trước nguy cơ đối mặt siêu bão. Khám phá bí ẩn kỳ này, NASA phóng siêu kính viễn vọng tìm hiểu thời sơ khai của vũ trụ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Sau đợt lốc xoáy hủy diệt vừa càn quét miền Trung, Tây và miền Nam nước Mỹ, hiện Mỹ ghi nhận thêm các cơn vòi rồng mới đặc biệt nguy hiểm khắp miền Trung. Sức gió cực mạnh đã khiến cho nhiều tòa nhà hư hại, đường cao tốc phong tỏa, xe chở hàng lật úp ở bang Colorado và khu vực Đại Bình Nguyên, Bắc Mỹ vào ngày 15 tháng 12. Ngoài ra, theo Dịch vụ Thời tiết Quốc gia, cũng có cảnh báo về lốc xoáy ở bang Nebraska và Iowa, nhưng chưa được xác nhận. Các nhà khí tượng cảnh báo về một hệ thống bão cực mạnh có thể mang đến giông tố nguy hiểm ở khu vực Đại Bình Nguyên và Thượng Trung Tây vào tối ngày 15 tháng 12 theo giờ địa phương. Các tuyến đường miền Tây bang Kansas phải đóng cửa do bão cát bao trùm khu vực. Một số xe tải chở hàng bị gió thổi lật úp, tầm nhìn giảm xuống gần zero ở gần Waukene, bang Kansas. Một phần hạt Jefferson, bang Colorado chứng kiến sức gió lên tới 150 km/h vào ngày 15 tháng 12. Hơn 500 chuyến bay bị hoãn ở sân bay quốc tế Denver và gần 150 chuyến bị hủy. Cục Hàng không Liên bang đã yêu cầu dừng bay ở phi trường này vào 6 giờ tối ngày 15 tháng 12. Tại thành phố Colorado Springs, lính cứu hỏa nhận được hàng trăm cuộc gọi cầu cứu, trong khi trụ sở của lực lượng này cũng bị tốc máy. Sức gió càng quét xa đến tận nhiều khu vực các bang Wyoming, Kansas và Michigan vào tối ngày 15 tháng 12. Hơn 130.000 khách hàng bị mất điện ở Iowa. Gió mạnh khiến cho các phương tiện bị mất lái, xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông. Đợt cuồng phong xuất hiện khắp miền Trung nước Mỹ chỉ diễn ra chỉ vài ngày sau khi đợt lốc xoáy thảm khốc bậc nhất xứ Cờ Hoa, xé nát 6 ty bang. Riêng tại Kentucky, ước tính có hơn 80 người tử vong. Mưa xối xả đã gây ra lở bùn ở hạt Cam hay quận Cam, bang California vào ngày 14 tháng 12. Lính cứu hỏa đã triển khai lực lượng cứu người mắc kẹt trong bùn đất, di dời đất đá và hàng mét bùn chôn vùi khu vực Bonfire. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia ban hành cảnh báo mưa lớn và độ ẩm cao trong vài ngày tới. Mưa bão liên tục hoành hành bang California mùa đông năm nay sau khi sóng nhiệt tử thần và khô hạn đã tấn công miền Tây nước Mỹ, gây ra cháy rừng tràn lan, xóe tạc hai tiểu bang California và Oregon. Mùa hè vừa qua có lẽ đã chứng kiến thảm họa cháy rừng lớn nhất hai bang này. Tổng thống Joe Biden đã thị sát hai thành phố bị lốc xoáy tàn phá ở bang Kentucky vào ngày 15 tháng 12. Trước đó, ông đánh giá thảm kịch có thể là vụ lốc xoáy gây thiệt hại nặng nhất lịch sử Mỹ trong nhiều năm gần đây. Theo Reuters, vụ lốc xoáy khiến cho hơn 80 người qua đời ở Kentucky và 14 người ở nhiều nơi khác, đã buộc ông Biden thực hiện vai trò quen thuộc của mình là bày tỏ sự thông cảm và giúp đỡ trong lúc khó khăn. Tổng thống cam kết sẽ vận dụng hết mức có thể nguồn lực liên bang để tái thiết vùng thảm họa, với thiệt hại tài sản ước tính lên tới hàng tỷ đô la. Ông Biden mang ủng leo núi, đội mũ và mang khẩu trang đen đến xoa dịu những nạn nhân sống sót trong vụ lốc xoáy kinh hoàng ở Dawson Springs, bang Kentucky. Có nhiều nơi, cả ở khu phố, đã biến thành bình địa đổ nát. Ông Biden đứng trước một tòa nhà bị lốc xoáy thổi tung và nói rằng Dawson Springs vốn là nơi nổi tiếng với suối nước khoáng để trị liệu sức khỏe thể chất và tinh thần. Và bây giờ, đến lượt chúng ta cùng nhau giúp cả thị trấn được chữa lành, ông Biden nói. Tổng thống nhận định mức độ và quy mô thiệt hại nằm ngoài sức tưởng tượng. Thống đốc bang Kentucky, ông Andy Beshear cho biết hàng chục trẻ em nằm trong số nạn nhân thiệt mạng và hơn 100 người vẫn đang mất tích. Cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang đã gửi các nhóm ứng phó khẩn cấp tìm kiếm cứu nạn đến Kentucky. Cơ quan này cũng đã hỗ trợ 74.000 bữa ăn, 511.000 lít nước uống cùng với chăn mền và nôi trẻ em. Tổng thống đã ban hành tình trạng khẩn cấp ở Kentucky và hai bang lân cận Tennessee, Illinois. Ông Biden nhấn mạnh giới chức địa phương đừng ngần ngại yêu cầu bất kỳ sự giúp đỡ nào từ chính phủ.
Theo Flyradar, hôm 15 tháng 12, một máy bay tư nhân đã hạ cánh khẩn cấp và sau đó gặp nạn tại sân bay Las Americas ở thủ đô Santo Domingo của Cộng hòa Dominica. Được biết, vụ việc xảy ra khi máy bay thực hiện hành trình từ sân bay quốc tế La Isabela ở Cộng hòa Dominica đến Florida, Mỹ. Tai nạn xảy ra chỉ 15 phút khi máy bay cất cánh. Tập đoàn hàng không Helidosa, công ty vận hành và cho thuê máy bay cho biết 9 người trên máy bay đã thiệt mạng, gồm 7 hành khách và 2 thành viên phi hành đoàn. Trong số đó có 6 công dân nước ngoài chưa rõ quốc tịch và một người Dominica. Trong số các nạn nhân có nhà sản xuất âm nhạc người Puerto Rico, Jose An Hernandez. Anh còn được biết đến với cái tên là Flow La Movie, cùng vợ và con của ông. Hernandez được biết đến với bài hát Ăn khách Tepote. Tập đoàn Helidosa đã gửi lời chia buồn đến các nạn nhân và gia đình, đồng thời cho biết sẽ phối hợp với cơ quan quản lý tai nạn hàng không và ngành hàng không dân dụng xác định nguyên nhân vụ việc. Hôm 15 tháng 12, quân đội Ukraine đã công bố đoạn video cho thấy binh lính nước này đang tập trận chống tăng gần bán đảo Crimea mà Nga sáp nhập hồi năm 2014. Động thái này được cho là có thể khiến cho Moscow sôi máu. Thời gian gần đây, quan hệ Nga-Ukraine tiếp tục căng như dây đàn với các màn điều quân, dàn khí tài, răn đe, tập trận và khẩu chiến. Phía Kiev tố Moscow đang lên kế hoạch tấn công nước này sau khi Nga điều khoảng 100.000 quân đến sát biên giới hai nước. Giới quan chức lo ngại các mâu thuẫn âm ỉ lâu ngày sẽ châm ngòi cho cuộc xung đột vũ trang. Vùng Donbass, nơi lực lượng ly khai thân Nga đang chiếm giữ sẽ trở thành chiến địa giữa Kiev và Moscow. Nga đã phủ nhận mọi cáo buộc phát động cuộc chiến và khẳng định không sai khi điều quân bảo vệ lãnh thổ của mình. CEO Paul Bolton của hãng dược Moderna cảnh báo một người có thể nhiễm cùng lúc biến chủng Omicron và Delta, tạo nên môi trường cho virus hình thành một biến thể mới thậm chí còn nguy hiểm hơn. Cụ thể, trong một cuộc nói chuyện với Ủy ban Khoa học và Công nghệ Hạ viện Mỹ ngày 14 tháng 12, ông Bolton nhận định việc nhiễm đồng thời hai biến chủng chắc chắn tạo cơ hội cho virus tiến hành điều mà chúng tôi gọi là tái tổ hợp, nghĩa là các chủng virus bắt đầu chia sẻ gen và đổi gen với nhau. Hiểm họa này đặc biệt lớn hơn ở những người suy yếu hệ miễn dịch, theo ông Bolton. Khi được hỏi liệu nhiễm hai biến chủng cùng lúc có gây ra triệu chứng tồi tệ hơn hay không, ông Bolton nói dĩ nhiên là có khả năng đó. CEO Moderna nói thêm, ở hoàn cảnh hiện tại, chủng Omicron lây lan quá nhanh, chủng Delta gây bệnh quá nhiều, vì vậy điều quan trọng là chúng ta phải nghĩ về các tình huống xấu. Ông Bolton không phải là nhà khoa học duy nhất cảnh báo về khả năng kết hợp Omicron với Delta. Ngày 15 tháng 12, Alexander Seminov, Viện trưởng Viện Virus học Vector Nga, chi nhánh thành phố Ekaterinburg, cho biết có khả năng người nhiễm bệnh hai chủng virus corona. Hàng loạt đột biến của virus có thể ảnh hưởng nhiều cơ quan nội tạng khác nhau theo cách khác nhau, viện trưởng nói. Hiện không có ổ dịch nào xuất hiện do sự kết hợp của hai biến chủng trong đại dịch COVID-19. Tuy nhiên, có một trường hợp được báo cáo rộng rãi, đó là bà cụ 90 tuổi chưa tiêm vaccine ở Bỉ qua đời vào tháng 3 sau khi mắc chủng Alpha và chủng Beta cùng lúc. Giám đốc Y tế Anh Chris Whitney ngày 15 tháng 12 cho biết biến chủng Omicron đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng và giới chức đánh giá tình hình dịch bệnh là tồi tệ. Ông Whitney phát biểu, có nhiều thứ chúng ta chưa biết về chủng Omicron, nhưng các thông tin đến giờ khá tệ. Một trong số đó là chủng Omicron đang lây lan với tốc độ nhanh chưa từng thấy. Dù vậy, chúng ta vẫn còn các biện pháp bảo vệ. Quan trọng nhất là vaccine vẫn có các hiệu quả ngăn ngừa trường hợp bệnh nặng và tử vong, cũng như nước Anh đang đẩy nhanh tiêm liều bổ sung. Vương quốc Anh ngày 15 tháng 12 ghi nhận hơn 78.600 ca mắc COVID-19 mới, cao nhất kể từ khi dịch bùng phát. Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson ca ngợi tốc độ tiêm chủng liều bổ sung với 45% người trưởng thành đã nhận đủ tiêm mũi thứ ba, bao gồm 88% với đối tượng từ 70 tuổi trở lên. Ông Johnson nói thêm, Vương quốc Anh có tỷ lệ tiêm chủng liều bổ sung bình quân đầu người cao gấp đôi châu Âu và Mỹ. Hôm 15 tháng 12, Viện Nghiên cứu các bệnh truyền nhiễm Nam Phi NICD cho biết nước này đã phát hiện kỷ lục gần 27.000 trường hợp nhiễm COVID-19 mới trong vòng 24 giờ qua. Phần lớn các ca nhiễm gần đây được báo là liên quan đến biến thể mới Omicron. Hiện Nam Phi là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do đại dịch ở lục địa đen. Hồi tháng 11, nước này đã cảnh báo thế giới về biến thể Omicron và nguy cơ bùng phát đợt dịch nguy hiểm mới trên toàn cầu. Kể từ đó, Omicron đã được phát hiện ở hơn 70 quốc gia. Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo đây là biến thể đáng lo ngại. Theo ghi nhận từ các trường hợp nhiễm biến thể mới, các bác sĩ và nhà nghiên cứu ở Nam Phi cho rằng Omicron chỉ gây triệu chứng nhẹ. Tuy nhiên,
Những tín hiệu lạc quan này có thể do tỷ lệ người nhiễm và khỏi bệnh COVID-19 trước đây cao và có khoảng 38% dân số trưởng thành ở Nam Phi đã được tiêm chủng đầy đủ. Các chuyên gia dịch tễ nhấn mạnh không thể chủ quan trước loại biến thể này. Kết quả là một cuộc nghiên cứu công bố hôm 14 tháng 12 cho thấy vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer-BioNTech đã kém hiệu quả hơn trước biến thể Omicron. Như vậy, con người vẫn phải cân não vật lộn trong cuộc chiến dai dẳng với COVID-19. Liên quan vụ nổ xe bồn gây chấn động Cap Haitien, thành phố lớn thứ hai của Haiti vào ngày 15 tháng 12, giới chức tiến hành chôn cất tập thể các nạn nhân. Số người tử vong trong vụ nổ hôm thứ Hai đã tăng lên 75. Các bác sĩ điều trị cho các nạn nhân bị bỏng cho biết, việc nhiều người hôi xăng từ chiếc xe bồn bị tai nạn đã khiến cho họ bị thương tích và hậu quả, sự việc càng bi thảm hơn. Nhân viên cứu hộ phát hiện 61 thi thể ở hiện trường và giám đốc một bệnh viện lớn của thành phố cho biết có thêm 14 người tử vong khi điều trị ở bệnh viện. Vào thứ Tư, Thủ tướng Haiti Ariel Henry thông báo tổ chức quốc tang 3 ngày. Vụ nổ phá hủy xe cộ trên đường phố, nhiều tòa nhà và cửa hàng cũng bị hư hại nặng nề. Cơn bão Rai có thể mạnh lên thành siêu bão sắp đổ bộ vào miền Nam và miền Trung Philippines. Trung tâm Cảnh báo bão Liên hợp JTWC dự báo bão Rai sẽ đạt tốc độ 260 km/h khi tiến vào đất liền, tương đương bão cấp 5 hoặc siêu bão. Khu vực phía nam quần đảo Visayas và phía bắc đảo Mindanao là những khu vực có nguy cơ chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Cơ quan khí tượng, địa lý và thiên văn Philippines cảnh báo mưa lớn có thể gây ra lũ lụt trên diện rộng, lũ quét và sạt lở đất ở các địa hình cao. Biển động dữ dội, các khu vực ven biển có thể đối mặt với triều cường cao 3 đến 4 mét. Hôm 15 tháng 12, cơ quan chức năng Philippines đã bắt đầu sơ tán người dân ở các khu vực nguy hiểm. Hàng chục nghìn người ở ven biển miền Trung và miền Nam đã được di tản đến nơi an toàn. 4 người di cư được giải cứu khỏi đầm lầy ở Ba Lan, gần biên giới Belarus vào cuối ngày 14 tháng 12. Giới chức an ninh Ba Lan cho biết các nạn nhân là người Syria và Iraq, tình trạng nguy kịch. Trong khi làn sóng di cư vào nước Liên minh châu Âu từ Belarus đã giảm xuống vài tuần gần đây, các nhóm nhân quyền đã tăng cường cảnh báo mối nguy hiểm vẫn rất cao khi người tị nạn cố vượt biên giữa tiết trời âm độ. Liên minh châu Âu EU cáo buộc Belarus cố tình gây ra khủng hoảng ở biên giới miền đông của khối nhằm đáp lại lệnh trừng phạt của EU. Biên phòng Ba Lan cho biết nhóm người vượt biên gặp nguy hiểm vì khu vực đầm lầy rất khó tiếp cận. Nhóm di cư gồm 3 người đàn ông và một phụ nữ được biên phòng Ba Lan xác định vị trí nhờ máy bay không người lái trinh sát. Sau đó, nhóm người được cung cấp chăn để sưởi ấm và đưa tới bệnh viện. Ba Lan cũng vấp phải không ít ý kiến chỉ trích từ các nhóm nhân quyền vì nỗ lực đẩy người di cư về biên giới Belarus, khiến cho họ gặp nguy hiểm khi nhiệt độ giảm sâu. Ba Lan bác bỏ những lời tố cáo cho rằng Belarus phải chịu trách nhiệm. Ba Lan đã đề nghị viện trợ nhân đạo cho vấn đề di cư ở Belarus nhưng bị từ chối. Núi lửa trên đảo La Palma đã lặng im ngày thứ Hai liên tiếp vào hôm 15 tháng 12. Mặc dù khói vẫn bốc lên, nhưng các hoạt động rung lắc của núi lửa đã dừng lại từ ngày 13 tháng 12. 2 ngày vừa qua là giai đoạn thinh lặng lâu nhất của ngọn núi lửa, kể từ khi nó phun trào dữ dội từ ngày 19 tháng 9. Mặc dù các nhà khoa học không phát hiện thêm hoạt động phun trào, giới chức cảnh báo vài ngày tới là giai đoạn quan trọng cần chú ý. Việc núi lửa tái phun trào dung nham sau vài ngày nghỉ ngơi cũng không hiếm xảy ra. Ngọn núi lửa cũng đã trải qua giai đoạn phun trào lâu nhất kể từ thế kỷ 16. Hàng ngàn người đã sơ tán và gần 3.000 ngôi nhà bị phá hủy. Các đồn trồng chuối bị phá hủy. NASA dự kiến phóng kính viễn vọng không gian James Webb vào tuần tới, đánh dấu kỷ nguyên mới của ngành thiên văn học. Siêu kính viễn vọng trị giá gần 9 tỷ đô la của NASA sẽ thu thập thông tin về giai đoạn đầu hình thành vũ trụ và điều tra liệu các hành tinh ngoài hệ mặt trời của chúng ta có thể phù hợp cho sự sống hay không. Nhà vật lý thiên văn Nicole Colon của NASA chia sẻ, tìm kiếm hành tinh có sự sống tương tự trái đất là một sứ mệnh rất thú vị. Toàn bộ lý do để chúng tôi phóng kính viễn vọng như Webb là vì chúng tôi biết rằng ngoài kia có những hành tinh đủ mọi kích cỡ. Và chúng tôi muốn tìm kiếm những hành tinh có kiểu nhiệt độ và kích thước tương tự với trái đất để xem chúng có tồn tại sự sống như trái đất hay không. Mục tiêu của Webb là tìm kiếm các thiên hà hoặc vật thể phát sáng đầu tiên được hình thành sau cú nổ Big Bang và tìm hiểu các thiên thể đó đã phát triển như thế nào cho đến ngày nay.
Với độ nhạy cải thiện hơn gấp 100 lần và khả năng quan sát vũ trụ ở bước sóng dài hơn ánh sáng khả kiến, kính thiên văn hồng ngoại thế hệ mới này có thể nhìn xuyên quá khứ để thu thập thông tin về tất cả các giai đoạn lịch sử của vũ trụ. Kính web là sự kết hợp của 18 tấm gương mà tiến sĩ Colon cho biết nó gắn kết với nhau thành một khối và hoạt động như một tấm kính duy nhất. Chúng giúp phát hiện ánh sáng từ thiên hà chưa được biết tới. Tiến sĩ nói thêm, những điều chưa biết luôn kích thích chúng ta nhất. Và tôi không nghi ngờ gì, kính web sẽ đem đến hàng loạt phát hiện mới. Siêu kính viễn vọng dự kiến được rocket phóng lên từ Guyana thuộc Pháp trên bờ biển Đông Bắc Nam Mỹ vào ngày 22 tháng 12. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.